Lithuania được dự đoán sẽ là cái tên tiếp theo bị vướng vào vòng xoáy tồi tệ trong mối quan hệ Trung Quốc-Đài Loan, khi mới đây Trung Quốc cảnh báo Lithuania về văn phòng đại diện Đài Loan. Tiếp tục nỗ lực phá băng mối quan hệ, Nga-Mỹ thông báo sẽ đàm phán về ổn định chiến lược hạt nhân trong tháng 7. Trong khi đó, Vương quốc Anh thông báo sẽ triển khai thường trực 2 tàu chiến ở châu Á, trong đó có đi ngang qua vùng biển tâm điểm căng thẳng giữa Trung Quốc với Nhật Bản. Tại Afghanistan, Nga điều xe tăng thiết giáp tới biên giới giáp nước này. Thổ Nhĩ Kỳ nêu điều kiện tiếp quản sân bay Kabul, Afghanistan. Liên quan đến cáo buộc mạng xã hội đang tiếp tay cho thông tin sai lệch về vaccine Covid-19 lan rộng, ông Biden đột ngột đổi giọng, nói Facebook không giết người. Trong khi đó, Twitter tạm khóa tài khoản của hạ nghị sĩ Mỹ vì vi phạm chính sách chống tin giả về Covid-19. Các thông tin về những siêu công trình trên thế giới. Trung Quốc xuất xưởng tàu tư trường siêu tốc, tốc độ tối đa 600 km/h. Mexico khánh thành cáp treo dài nhất châu Mỹ Latin. Về môi trường, công viên Salonga của Congo đã được loại ra khỏi danh sách di sản thế giới bị đe dọa của UNESCO. Theo Cơ quan Năng lượng Quốc tế, sự phục hồi sau đại dịch Covid-19 sẽ gây phát thải nhà kính cao nhất mọi thời đại. Các thông tin đáng chú ý khác, nhà báo bị giết khi đưa tin về cuộc đụng độ giữa Afghanistan và Taliban về nơi yên nghỉ cuối cùng. Lãnh đạo một công ty Trung Quốc đánh gãy xương 2 nhà khoa học. Và đây là FBNC Thế giới hôm nay. Quang Huy xin được gửi lời chào đến với tất cả quý vị đang cùng theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Mở đầu chương trình ngày hôm nay là thông tin Trung Quốc mới đây đã lên tiếng cảnh báo Lithuania không nên gửi các tín hiệu sai tới những người muốn độc lập cho Đài Loan, sau khi chính quyền Đài Bắc thông báo sẽ mở một văn phòng đại diện, tương tự như là đại sứ quán tại quốc gia Baltic. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên còn yêu cầu Lithuania tôn trọng chính sách một Trung Quốc, không có ai ngoài chính quyền ở thủ đô Bắc Kinh là đại diện cho toàn bộ dân tộc Trung Hoa trên thế giới. Trung Quốc luôn xem Đài Loan là một tỉnh chưa thống nhất, cũng như phản đối mọi hoạt động nhằm mở rộng hình ảnh của hòn đảo này trên thế giới. Thời gian qua, quan hệ giữa Đài Loan và Lithuania khá nồng ấm. Mới đây khi Trung Quốc bao vây con đường tìm kiếm vaccine của chính quyền Đài Bắc, Lithuania đã cam kết viện trợ 20.000 liều vaccine cho hòn đảo. Ngược lại, quan hệ giữa Lithuania, quốc gia nhỏ bé chưa tới 3 triệu dân, nằm bên bờ biển Baltic với Trung Quốc, không được thuận buồm xuôi gió. Mới đây, Lithuania đã rút khỏi Diễn đàn Kinh tế Trung Quốc Cộng 17, nghĩa là Trung Quốc và 17 quốc gia Trung và Đông Âu, với lý do phản đối việc Trung Quốc mở rộng tầm ảnh hưởng ở châu Âu. Vào ngày 20 tháng 7, tờ Kommersant của Nga đã đưa tin Nga và Mỹ đã nhất trí tổ chức vòng đàm phán đầu tiên về ổn định chiến lược hạt nhân vào ngày 28 tháng 7 tại Geneva của Thụy Sĩ. Trước đó, tại hội nghị thượng đỉnh các nhà lãnh đạo Nga, Mỹ vào tháng 6 vừa qua, Tổng thống Vladimir Putin và người đồng cấp Joe Biden đã nhất trí khởi động tiến trình đối thoại song phương toàn diện, thực chất và năng động về ổn định chiến lược. Sau khi Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Mỹ Joe Biden đã nhất trí khởi động tiến trình đối thoại song phương toàn diện, thực chất và năng động về ổn định chiến lược trong cuộc gặp thượng đỉnh vào tháng 6 vừa qua, mới đây hai nước đã nhất trí tổ chức vòng đàm phán đầu tiên về ổn định chiến lược hạt nhân vào ngày 28 tháng 7 tại Geneva, Thụy Sĩ. Thông qua cuộc đối thoại này, hai nước mong muốn tạo nền tảng cho việc kiểm soát vũ khí và cho các biện pháp giảm thiểu rủi ro trong tương lai. Hiệp ước cắt giảm vũ khí chiến lược mới New START là hiệp ước có tính ràng buộc pháp lý duy nhất còn lại về kiểm soát vũ khí hạt nhân giữa Nga và Mỹ, hai quốc gia vốn nắm giữ hơn 90% lượng vũ khí hạt nhân trên thế giới. Theo hiệp ước, kho vũ khí hạt nhân của mỗi nước chỉ được giới hạn ở mức 700 quả tên lửa đạn đạo liên tục địa, 1.550 đầu đạn hạt nhân và 800 bệ phóng. New START đã được thực thi từ năm 2011 và vào đầu tháng 2 vừa qua, Mỹ và Nga đã nhất trí gia hạn hiệp ước này thêm 5 năm đến ngày 5 tháng 2, 2026. Anh cũng mới đây cho biết họ sẽ triển khai thường trực 2 tàu chiến ở châu Á sau khi tàu sân bay lớn nhất nước này tới Nhật vào tháng 9 tới, đi ngang qua vùng biển là tâm điểm căng thẳng giữa Trung Quốc với Nhật Bản cùng với đồng minh Hoa Kỳ. Kế hoạch điều nhóm tàu sân bay tới châu Á diễn ra trong bối cảnh London đang muốn thắt chặt quan hệ quốc phòng với Tokyo, khi cả hai đều bày tỏ lo ngại trước những tham vọng về lãnh thổ của Trung Quốc, bao gồm cả muốn thâu tóm Đài Loan.
Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace trong buổi họp báo chung với người đồng cấp Nhật Nobuo Kishi ở thủ đô Tokyo mới đây cho biết, sau chuyến thăm của nhóm tàu sân bay, nước Anh sẽ triển khai thường trực 2 tàu chiến đến khu vực vào cuối năm nay. Theo Bộ trưởng Quốc phòng Nobuo Kishi, sau khi nhóm tàu sân bay và tàu hộ tống của Anh tới Nhật sẽ chia làm hai đến căn cứ của nước chủ nhà và căn cứ của Mỹ. Với vai trò một đồng minh thân thiết, Nhật Bản là quốc gia quân đội Mỹ đóng nhiều nhất ở nước ngoài, bao gồm nhiều tàu chiến, tàu sân bay và hàng ngàn lính thủy đánh bộ. Tàu sân bay của Anh đang mang theo F-35B trên khoang sẽ tới căn cứ Yokosuka, nơi đặt trụ sở của Bộ Tư lệnh Hải quân Nhật. Trong khi đó, tàu chiến USS Ronald Reagan sẽ tái nhập cùng với các tàu chiến Mỹ khác đang ở Nhật. Một phát ngôn viên của Đại sứ quán Anh tại Tokyo mới đây, sau khi được hỏi Hải quân Hoàng gia sẽ đặt căn cứ ở đâu, đã cho biết nước này không có ý định mở một căn cứ hải quân thường trực, tạm thời sẽ sử dụng các căn cứ của Hải quân Nhật. Tàu sân bay Queen Elizabeth của Hải quân Anh tới Nhật lần này được hộ tống bởi 2 khu trục hạm, 2 khinh hạm và 2 tàu hỗ trợ. Những tàu này có một số thuộc Hải quân Mỹ và Hải quân Hà Lan. Vào ngày 20 tháng 7 vừa qua, Bộ Quốc phòng Nga thông báo các xe tăng đồn trú tại căn cứ của nước này ở Tajikistan đã tới các bãi huấn luyện gần biên giới với Afghanistan trước thềm các cuộc tập trận quân sự diễn ra vào tháng tới. Các binh sĩ từ căn cứ của Nga ở Tajikistan, căn cứ lớn nhất bên ngoài biên giới nước này, và từ quân khu trung ương sẽ tham gia các cuộc tập trận này. Bộ Quốc phòng Nga vừa qua đã thông báo các xe tăng đồn trú tại căn cứ của nước này ở Tajikistan đã tới các bãi huấn luyện gần biên giới với Afghanistan trước thềm các cuộc tập trận quân sự diễn ra vào tháng tới. Các binh sĩ từ căn cứ của Nga ở Tajikistan, căn cứ lớn nhất bên ngoài biên giới nước này, và từ quân khu trung ương sẽ tham gia các cuộc tập trận này. Nga sẽ tiến hành tập trận quân sự từ ngày 5 đến ngày 10 tháng 8 với Tajikistan và Uzbekistan tại bãi huấn luyện Har Maidan gần biên giới với Afghanistan, nơi Taliban từng tiến hành một cuộc tấn công chớp nhoáng chống lại quân đội chính quyền. Trong một thông báo, Bộ Quốc phòng Nga xác nhận như một phần của cuộc tập trận chiến lược chung sắp diễn ra, các đơn vị tăng thiết giáp của Nga từ căn cứ quân sự 201 đồn trú ở Tajikistan đã di chuyển quãng đường 200 km từ phạm vi Laos tới bãi huấn luyện Har Maidan gần biên giới với Afghanistan. Vào ngày 19 tháng 7 vừa qua, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan cho biết rằng nước này đang lên kế hoạch đàm phán với lực lượng Taliban sau khi tổ chức Hồi giáo này kiên quyết từ chối cho phép Ankara tiếp quản sân bay Kabul sau khi binh sĩ Mỹ rút khỏi Afghanistan. Tổng thống Erdogan cũng đồng thời nhấn mạnh rằng Taliban nên chấm dứt hành động chiếm đóng và cho thế giới thấy hòa bình sẽ được thiết lập tại Afghanistan ngay lập tức. Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan mới đây cho biết nước này đang lên kế hoạch đàm phán với lực lượng Taliban sau khi tổ chức Hồi giáo kiên quyết từ chối cho phép Ankara tiếp quản sân bay Kabul sau khi binh sĩ Mỹ rút khỏi Afghanistan. Ông cũng cho rằng hành động của Taliban không phải là cách tiếp cận giải quyết được vấn đề. Sân bay Kabul là một trong những cửa ngõ đi lại chính của các nhà ngoại giao phương Tây và các nhân viên cứu trợ. Dư luận đã bày tỏ quan ngại về nguy cơ sân bay này có thể bị Taliban kiểm soát sau khi Mỹ rút quân. Do đó, Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đang nhanh chóng tìm giải pháp. Vào ngày 20 tháng 7 vừa qua, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan cũng kêu gọi Mỹ đáp ứng các điều kiện cần thiết để nước này có thể tiếp quản và bảo vệ sân bay Kabul sau khi các binh sĩ nước ngoài đã rút khỏi Afghanistan. Các điều kiện bao gồm tài chính, hậu cần và hỗ trợ ngoại giao. Thổ Nhĩ Kỳ đề xuất triển khai binh sĩ tới sân bay Kabul sau khi Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO rút quân hoàn toàn và đàm phán với Mỹ trong vài tuần. Taliban, lực lượng chiếm đóng nhiều khu vực khi các lực lượng nước ngoài do Mỹ đứng đầu rút quân, đã cảnh báo Thổ Nhĩ Kỳ về kế hoạch này. Phát biểu ở miền Bắc nước Cộng hòa Cyprus sau khi tham dự buổi cầu nguyện trong lễ Eid al-Adha, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan thừa nhận rằng Taliban đã có các vùng lãnh địa, song cho biết Thổ Nhĩ Kỳ sẽ thực hiện sứ mệnh của mình chừng nào Mỹ, đối tác của NATO, đáp ứng 3 yêu cầu rõ ràng của Thổ Nhĩ Kỳ. Khi nêu các điều kiện về hỗ trợ ngoại giao cho Thổ Nhĩ Kỳ, cũng như sự chuyển giao của Mỹ đối với các cơ sở và hậu cần ở Afghanistan, ông Erdogan nói, nếu các điều kiện được đáp ứng, chúng tôi sẽ xem xét đến việc tiếp quản sân bay Kabul. Thổ Nhĩ Kỳ hy vọng sứ mệnh tiếp quản sân bay Kabul sẽ giúp xoa dịu quan hệ với Mỹ, vốn căng thẳng liên quan đến một số vấn đề, trong đó có hợp đồng mua các hệ thống phòng thủ tên lửa S-400. Thưa quý vị, liên quan đến việc chính quyền Mỹ, Tổng thống Joe Biden cáo buộc Facebook
tiếp tay cho các thông tin giả mạo về vaccine ngừa Covid-19 tràn lan trên mạng xã hội này. Mới đây thì ông Biden đã đột ngột hạ tông giọng đối với Facebook trong một cuộc họp báo. Ông lại nói rằng Facebook không giết người. Tuần trước thì Tổng thống Biden chỉ trích cách Facebook xử lý những thông tin sai lệch tràn lan trên mạng xã hội này về việc tiêm chủng và cáo buộc công ty này đang giết người. Facebook sau đó đã phản ứng quyết liệt và nhấn mạnh việc chính quyền không đạt được mục tiêu tiêm chủng không phải là lỗi của Facebook. Mạng xã hội còn trích dẫn những số liệu thực để chứng minh rằng Facebook đang cứu người và nói 85% người dùng Facebook ủng hộ các vaccine. Tuy đã hạ giọng, nhưng Tổng thống Biden vẫn nhấn mạnh Facebook phải có hành động quyết liệt hơn nhằm đối phó gỡ bỏ những tin giả về vaccine. Ông còn cho biết đã nắm được thông tin một nhóm người đang lan truyền tin giả về vaccine Covid-19. Cụ thể, ông nói có 12 người đang lan truyền thông tin sai lệch. Bất kỳ ai nghe theo cũng bị tổn thương vì điều đó. Nó đang giết người. Đó là thông tin xấu. Vâng, thưa quý vị, trong một diễn biến liên quan thì vào ngày 20 tháng 7 vừa qua, mạng xã hội Twitter cũng đã thông báo đã tạm khóa tài khoản của hàng nghị sĩ đảng Cộng hòa Mỹ Marjorie Taylor Greene vì những bài đăng vi phạm chính sách chống tin sai, tin giả về dịch Covid-19 trên mạng xã hội. Theo đó thì tài khoản của bà Greene đã bị khóa trong 12 giờ. Trong một thông báo, một người phát ngôn của Twitter cho biết chúng tôi đã thực hiện hành động bắt buộc đối với tài khoản MT Greene vì vi phạm các nguyên tắc của Twitter, cụ thể là chính sách liên quan đến thông tin sai lệch về Covid-19. Bà Greene đã đăng tải trên Twitter với nội dung cho rằng virus SARS-CoV-2 gây bệnh Covid-19 không nguy hiểm đối với những người không béo phì và những người dưới 65 tuổi. Bà Greene cũng viết rằng các tổ chức không nên bắt buộc phải đeo khẩu trang hoặc tiêm vaccine, chưa được cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm FDA Mỹ phê duyệt. Những bài đăng này đã bị Twitter gắn nhãn cảnh báo là thông tin sai lệch. Hành động của Twitter theo sau lời kêu gọi của Tổng thống Mỹ Joe Biden về việc công ty truyền thông xã hội nên có hành động mạnh để ngăn chặn nạn tin sai, tin giả về vaccine. Trước đó, bà Greene cũng đã bị dư luận chỉ trích vì những phát ngôn liên quan đến đại dịch Covid-19. Tháng 6 vừa qua, bà công khai xin lỗi sau khi so sánh quy định bắt buộc đeo khẩu trang và tiêm vaccine với thảm họa diệt chủng khiến 6 triệu người Do Thái thiệt mạng. Quân đội Israel mới đây cũng thông báo rằng 2 quả tên lửa bắn đi từ Liban vào thứ Ba ngày 20 tháng 7 đã rơi xuống lãnh thổ nước này, không gây thương vong nhưng kích hoạt hệ thống còn báo động. Israel đã phản ứng bằng cách pháo kích vào nơi bắn ra 2 quả tên lửa trên. Bộ trưởng Quốc phòng Israel Benny Gantz cho biết, vụ phóng trên liên quan đến các vấn đề rắc rối nội bộ mà chính phủ không ổn định của Liban phải đối mặt trong thời gian dài vừa qua. Trong 2 quả tên lửa, một quả bị bắn hạ bởi tên lửa phòng thủ của Israel, trong khi một quả khác rơi xuống vùng đất trống. Quân đội Liban cũng cho biết Israel đã nã pháo vào khu vực Wadi Hamu vào buổi sáng nhưng không có thiệt hại hay thương vong. Israel từng có một cuộc chiến nhiều thương vong với nhóm vũ trang Hezbollah vào năm 2006 tại miền nam Liban. Từ đó đến nay, biên giới Israel-Liban gần như hòa bình. Thỉnh thoảng có một số tên lửa từ Liban bắn sang nhưng gần như không gây thương vong. Một số ít những người Palestine sống ở Liban thỉnh thoảng khiêu khích phía Israel. Sau khi 2 quả tên lửa vừa qua được phóng vào Israel, lực lượng gìn giữ hòa bình quốc tế trong khu vực thông báo đã liên hệ với cả quân đội Liban lẫn Israel để đảm bảo hai bên kiềm chế, không có những hành động leo thang căng thẳng và họ sẽ điều tra kỹ lưỡng vụ việc. Vào ngày 16 tháng 7 vừa qua, nhà báo Siddiqui của Reuters đã bị giết trong khi đưa tin về cuộc đụng độ giữa lực lượng Afghanistan và các tay súng Taliban gần với cửa khẩu biên giới với Pakistan. Đám tang của anh được tổ chức trong khuôn viên của trường đại học mà anh đã tốt nghiệp tại New Delhi vào tối Chủ nhật vừa qua. Hàng trăm bạn bè, gia đình và đồng nghiệp đã tiễn đưa nhà báo tài năng này về nơi an nghỉ cuối cùng. Các quan chức Afghanistan cho biết nhà báo Danish Siddiqui của Reuters qua đời ở tuổi 38. Anh tử vong khi đang tác nghiệp gần cửa khẩu biên giới Pakistan. Anh đã tháp tùng các lực lượng an ninh Afghanistan chiến đấu với phiến quân Hồi giáo cực đoan Taliban và sau đó anh đã bị phiến quân Taliban sát hại. Anh đã được an táng tại thủ đô New Delhi, Ấn Độ vào tối Chủ nhật sau khi được đưa về từ Afghanistan. Hàng trăm bạn bè, gia đình và đồng nghiệp đã đến dự đám tang được tổ chức trong khuôn viên của trường đại học mà anh đã tốt nghiệp. Sinh ra ở New Delhi, nhưng với nghề nhà báo, anh Siddiqui đã đành bỏ lại người vợ và 2 con nhỏ. Gần đây, anh Siddiqui được chú ý nhất nhờ vào những bức ảnh ấn tượng về sự tàn phá của đại dịch Covid-19 ở Ấn Độ. Năm 2018, anh là thành viên của nhóm nhiếp ảnh gia Reuters nhận được giải thưởng danh giá Pulitzer nhờ ghi lại những hình ảnh của cuộc khủng hoảng người tị nạn Rohingya.
Vừa qua, Liên Hiệp Quốc cảnh báo rằng một số chính phủ đã sử dụng phần mềm độc hại Pegasus trên điện thoại do công ty tư nhân NSO của Israel phát triển để thực hiện các hoạt động do thám trái phép, đồng thời nhấn mạnh cần phải quản lý tốt hơn công nghệ giám sát này. Do đó, Cao ủy Nhân quyền Liên Hiệp Quốc bà Michelle Bachelet cho biết rằng báo cáo này của Liên Hiệp Quốc đã khẳng định thế giới cần phải quản lý tốt hơn việc bán, chuyển giao và sử dụng công nghệ do thám và đảm bảo sự giám sát và cấp phép chặt chẽ. Liên Hiệp Quốc cảnh báo rằng một số chính phủ đã sử dụng phần mềm độc hại Pegasus trên điện thoại do công ty tư nhân NSO Israel phát triển để thực hiện các hoạt động do thám trái phép, đồng thời nhấn mạnh cần quản lý tốt hơn công nghệ giám sát này. Trước đó, một cuộc điều tra tập thể do các báo The Washington Post của Mỹ, The Guardian của Anh và Le Monde của Pháp thực hiện cùng nhiều nhãn hàng truyền thông khác cho thấy khả năng do thám sâu hơn mọi người từng nghĩ của phần mềm Pegasus. Phần mềm này có khả năng chuyển mạch trên một camera hoặc microphone của điện thoại và thu thập dữ liệu. Cao ủy Nhân quyền Liên Hiệp Quốc Michelle Bachelet nhận định các tiết lộ trong điều tra này đặc biệt đáng báo động vì chúng dường như đã khẳng định một trong số những lo ngại tồi tệ nhất về khả năng lạm dụng công nghệ giám sát. Bà cho biết, các biện pháp giám sát chỉ có thể được biện minh trong các bối cảnh rất hạn chế nhằm một mục đích hợp pháp như các cuộc điều tra tội phạm nghiêm trọng và những mối đe dọa an ninh nghiêm trọng. Bà nhấn mạnh các công ty liên quan trong việc phát triển và phân phối các công nghệ giám sát cần đảm bảo rằng các công nghệ này không được sử dụng để vi phạm quyền con người. Thưa quý vị, theo South China Morning Post, vào ngày 20 tháng 7 vừa qua, thì CRRC Qingdao Xifang, nhà sản xuất toa xe lâu đời nhất của Trung Quốc thông báo tàu cao tốc từ trường siêu nhanh, phương tiện vận chuyển có thể đạt tới vận tốc là 600 km/h, đã chính thức lăn bánh khỏi dây chuyền sản xuất ở Thanh Đảo. Đại diện công ty này cho biết rằng thành quả này của họ đồng nghĩa với việc khẳng định Trung Quốc hiện là một siêu cường vận tải. Vào ngày 20 tháng 7 vừa qua, CRRC Qingdao Xifang, nhà sản xuất toa xe lâu đời nhất của Trung Quốc thông báo tàu cao tốc từ trường siêu nhanh, phương tiện vận chuyển có thể đạt tới vận tốc 600 km/h, đã chính thức lăn bánh khỏi dây chuyền sản xuất ở Thanh Đảo. Đại diện công ty này cho biết thành quả này của họ đồng nghĩa với việc khẳng định Trung Quốc hiện là một siêu cường vận tải. Trước đó, vào tháng 1, kỹ sư trưởng Liang Jianying cho biết đoàn tàu này sẽ đi vào hoạt động sau 5 đến 10 năm. Không giống như các động cơ thông thường và đầu máy toa tàu, các đoàn tàu sử dụng công nghệ maglev bay từ trường sẽ lơ lửng trên đường ray và được đẩy về phía trước bằng các 500 điện cực mạnh. Việc không có ma sát khiến chúng có khả năng di chuyển với tốc độ cao hơn, nhiều hơn so với đoàn tàu thông thường. Tàu siêu tốc là trọng tâm trong kế hoạch được Bắc Kinh công bố vào tháng 7 năm ngoái về một mạng lưới giao thông thông minh có tới 9 tuyến đầu từ trường kéo dài hơn 1.000 km. Tại Mexico, thì các nhà chức trách thủ đô Mexico City đã vừa khánh thành tuyến đầu tiên của hệ thống cáp treo vận tải đô thị lớn nhất thế giới và dài nhất ở châu Mỹ Latin, với tổng số là 6 nhà ga và gần 340 cabin. Tuyến cáp treo công cộng này kết nối khu đô thị Cotepec với ga tàu điện ngầm Indios Verdes, và theo cơ quan quản lý hệ thống cáp treo, mỗi cabin có thể chứa 10 người, cho phép tuyến cáp có thể vận chuyển tới 5.000 lượt khách mỗi giờ. Tuy nhiên, thì do các biện pháp phòng chống dịch, hiện thì các cabin chỉ được phép chở tối đa là 6 người. Khi sử dụng hệ thống cáp treo công cộng, hành khách chỉ mất khoảng hơn nửa giờ đồng hồ để đi từ ga đầu tiên đến điểm đến cuối cùng, và có thể sử dụng Wi-Fi miễn phí trong suốt chuyến đi, kể cả trong cabin hoặc là tại nhà ga. Giá vé cho mỗi lượt khách là khoảng 0,35 đô la Mỹ. Trong khi đó, thì người lớn tuổi, người khuyết tật và trẻ em dưới 5 tuổi được sử dụng miễn phí. Và cũng theo nguồn tin trên, thì tuyến số 2 của hệ thống cáp treo công cộng chạy qua văn phòng thị trưởng của thủ đô Mexico City có tổng cộng là 7 nhà ga và chiều dài là 10,6 km, dự kiến sẽ được đưa vào hoạt động vào ngày 24 tháng 7 tới. Theo South China Morning Post, thì vừa qua, ông Trương Đào, 57 tuổi, chủ tịch một công ty đầu tư hàng không vũ trụ thuộc sở hữu nhà nước Trung Quốc, đã bị miễn nhiệm chức vụ, khai trừ đảng và đối mặt với cáo buộc hành hung người khác. 2 tuần sau khi bị cảnh sát Bắc Kinh bắt giữ, ông Trương bị bắt sau khi tấn công nhà khoa học Vương Tấn Niên, 54 tuổi, tại nhà riêng của ông này ở Bắc Kinh hồi đầu tháng 6. Cảnh sát cho hay một nhà khoa học khác là bà Ngô Mỹ Dung, 85 tuổi, bị thương khi cố can ngăn hành động của ông Trương. Tại Trung Quốc, vừa qua, cảnh sát Bắc Kinh đã bắt giữ ông Vương Đào, 57 tuổi, chủ tịch một công ty đầu tư hàng không vũ trụ thuộc sở hữu nhà nước. Ông Trương bị bắt sau khi tấn công nhà khoa học Vương Tấn Niên, 54 tuổi, tại nhà riêng của ông này ở Bắc Kinh hồi đầu tháng 6. Cảnh sát cho hay một nhà khoa học khác là bà Ngô Mỹ Dung, 85 tuổi, bị thương khi cố can ngăn hành động của ông Trương. Sau khi bị bắt 2 tuần, ông đã bị miễn nhiệm chức vụ, khai trừ đảng và đối mặt với cáo buộc hành hung người khác. Cả ông Vương và bà Ngô đều là thành viên của Học viện Du học Vũ trụ Quốc tế IAA, một tổ chức phi chính phủ quốc tế có trụ sở tại Stockholm. Bà Ngô là một thành viên hội đồng quản trị của IAA.
Truyền thông Trung Quốc cho hay Trương tấn công 2 người hôm 6 tháng 6 vì họ từ chối giới thiệu ông ta làm thành viên của IAA. Ông Vương bị gãy xương sườn, người bầm tím, còn bà Ngô rạn xương sống. Hơn một tháng sau vụ tấn công xảy ra, thì vụ hành hung mới được công khai. Vào ngày 2 tháng 7, thì CASC ban hành bản ghi nhớ nội bộ yêu cầu nhân viên tập đoàn tuân thủ kỷ luật và nguyên tắc chính trị, không để sự việc lan rộng hơn. CASC là công ty mẹ của CAIS. Thưa quý vị, vào ngày 20 tháng 7 vừa qua, thì hàng triệu tín đồ Hồi giáo trên khắp Thổ Nhĩ Kỳ đã đổ về nhà thờ Hagia Sophia tại thủ đô Istanbul để cầu nguyện trong ngày đầu tiên của lễ Eid al-Adha. Và nhà thờ Hồi giáo Hagia Sophia cũng đã mở cửa trở lại vào năm ngoái. Năm nay thì nơi đây sẽ là nơi tổ chức kỳ nghỉ lễ kéo dài 4 ngày. Lễ Eid al-Adha là ngày kỷ niệm việc nhà tiên tri Abraham sẵn sàng tế sinh con trai cả của mình là Ismail để có thể phục tùng cho mệnh lệnh từ Thượng Đế trước khi Thượng Đế can thiệp để cấp cho ông một con cừu làm vật hiến tế thay thế. Trong dịp lễ này thì người Hồi giáo sẽ hiến tế động vật để tưởng nhớ hành động của nhà tiên tri và cũng là để chia sẻ thức ăn với người dân nghèo. Xin được chuyển sang một thông tin về môi trường. Thưa quý vị, mới đây thì cơ quan năng lượng quốc tế IEA cũng đã cho biết rằng sự phục hồi toàn cầu sau đại dịch Covid-19 đang có nguy cơ đẩy nhanh lượng phát thải khí nhà kính gây ra biến đổi khí hậu lên mức cao nhất mọi thời đại. Tuy nhiên thì cơ quan này ước tính rằng việc thực hiện đầy đủ và kịp thời các biện pháp phục hồi kinh tế sẽ dẫn đến lượng khí thải CO2 tăng lên mức kỷ lục vào năm 2023 và sẽ tiếp tục tăng sau đó. Cơ quan năng lượng quốc tế cho biết trong một báo cáo rằng kế hoạch chi tiêu cho năng lượng sạch do các chính phủ trên khắp thế giới phân bổ trong quý 2 là 380 tỷ đô la, chỉ chiếm 2% tổng tiền trong quỹ phục hồi kinh tế sau đại dịch. Giám đốc cơ quan năng lượng quốc tế ông Fatih Birol viết, các khoản tiền, cả công và tư, được huy động trên toàn thế giới bằng các kế hoạch phục hồi không đủ so với những gì cần thiết để đạt được các mục tiêu khí hậu quốc tế. Ông nói thêm, các quốc gia cần phải tiến xa hơn nữa bằng cách dẫn đầu đầu tư và triển khai năng lượng sạch để đạt mức phát thải ròng bằng không vào năm 2050. Vừa qua, thì Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa Liên Hiệp Quốc UNESCO đã đưa công viên quốc gia Salonga, một trong những khu bảo tồn thiên nhiên của Congo, một quốc gia Trung Phi rộng lớn, ra khỏi danh sách các di sản thế giới bị đe dọa. UNESCO đã hoan nghênh nỗ lực bảo tồn của Congo, cũng như là cam kết của chính phủ nước này cấm hoạt động khai thác dầu mỏ ở Salonga. Trong một tuyên bố, UNESCO đã chỉ ra những cải thiện trong tình trạng bảo tồn của công viên Salonga của Congo khi đưa ra quyết định loại công viên này ra khỏi danh sách di sản thế giới bị đe dọa. Công tác giám sát định kỳ hệ động vật hoang dã cho thấy quần thể tinh tinh lùn vẫn ổn định trong vùng lãnh thổ bảo tồn nói trên bất chấp những áp lực trong quá khứ và quần thể rừng đang bắt đầu quay trở lại. Salonga là khu rừng nhiệt đới được bảo vệ lớn nhất châu Phi, là nơi sinh sống của 40% loài tinh tinh lùn trên trái đất, cùng với một số loài có nguy cơ tuyệt chủng khác. Đây cũng là nơi sinh sống của loài cá sấu mũi hẹp và chim công Congo. Được thành lập vào năm 1970, công viên này được đưa vào danh sách di sản thế giới bị đe dọa từ năm 1984. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.